Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel YouTube Mọt Game. Hi guys, welcome back to Mọt Game channel. Đã 7 năm trôi qua kể từ ngày siêu phẩm The Last of Us phần đầu tiên được ra mắt và để lại một ấn tượng sâu sắc trong tâm trí của game thủ. Với cốt truyện hấp dẫn đến từng khoảnh khắc, cái kết của The Last of Us khiến mọi người tin rằng một ngày nào đó Naughty Dog sẽ cho ra phần tiếp theo. Và 7 năm sau, ngày 19 tháng 6, 2020 theo giờ Mỹ vừa qua, cuối cùng phần 2 của tựa game The Last of Us đã chính thức được trình làng. Dù Naughty Dog đã gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình phát triển, cũng như vấp phải rất nhiều scandal leak game, nhưng nhiều người hâm mộ như các ông anh Mọt vẫn tin rằng hãng sẽ tiếp nối được sự thành công của phần đầu tiên. Vậy thì chúng ta còn chần chờ gì nữa mà không đến với đánh giá cá nhân của ông anh Mọt biến thái về tựa game The Last of Us Part 2 vừa được ra mắt nhỉ? The Last of Us Part 2 không chỉ kế thừa đầy đủ những tinh túy của người tiền nhiệm, cũng như phát huy được hết các thế mạnh trong những giây phút cuối cùng của PlayStation 4. Không có nhiều game để lại một di sản hùng hậu như The Last of Us của Naughty Dog với hàng triệu fan hâm mộ trên khắp thế giới. Và dù đã qua 7 năm, nhưng độ hot của dòng game này luôn luôn đứng đầu trong các bảng xếp hạng trên thế giới. Cốt truyện đậm chất bạo lực. Đầu tiên cần phải nói, nếu là một người chơi trung lập thì bạn đừng để các bình luận trên mạng làm ảnh hưởng tới mình. Cơ bản, The Last of Us 2 ra mắt vào tối thứ Năm ngày 18 tháng 6, nhưng đến trưa ngày hôm sau đã thấy đầy rẫy những lời chê bai trên mạng, chủ yếu là về cốt truyện hay ending. Hầu hết những bình luận này khả năng cao toàn là coi YouTube rồi skip tới phần ending rồi chê, vì không có một cách thần kỳ nào trong một buổi tối mà những người này có thể chơi hết game mà cảm nhận được. Do đó, ý kiến của họ hoàn toàn có ít giá trị tham khảo. Cũng như có vẻ các đánh giá liên quan đến kỳ thị giới tính và các vấn đề đồng tính cũng gây ảnh hưởng đến việc đánh giá. Bối cảnh của The Last of Us 2 diễn ra sau 5 năm ở phần 1, khi mà Joel cùng Ellie đã ổn định cuộc sống tại khu dân cư Jackson County, cũng như bắt đầu xây dựng những mối quan hệ mới như một người bình thường. Nhưng mọi chuyện không êm đềm như vậy khi các bóng ma trong quá khứ tìm tới hai nhân vật chính của chúng ta. Joel bị một cô gái có tên là Abby giết chết một cách hoàn toàn bất ngờ ngay trước mặt Ellie. Phần sau thì chúng ta có thể đoán ra được, đó chính là Ellie cùng với một người bạn mới của mình là Dina lên đường trả thù. Có một điểm mới của The Last of Us 2, đó là mức độ bạo lực của nó tăng lên rất nhiều. Thậm chí, nhiều trường đoạn còn rơi vào phạm trù khá nguy hiểm về đạo đức, bởi những thứ khủng khiếp nhất mà con người có thể thực hiện cứ được phô diễn liên tục. Giờ đây, người chơi sẽ có hai góc nhìn về Ellie và Abby, chủ yếu là để hiểu tại sao Joel lại bị sát hại một cách vô cớ như vậy. Cách dẫn truyện trong game rất hay vì nó thường để lộ một vài tình tiết ngẫu nhiên và để người chơi phải đoán. Không chỉ hai nhân vật chính là Ellie và Abby, mà ngay cả những nhân vật phụ cũng đóng vai trò quan trọng. Đặc biệt là với Dina, bạn sẽ ngay lập tức nhận ra có thứ gì đó không ổn ngay từ khi cô ta xuất hiện. Cảm giác lo lắng và hồi hộp là thứ xuất hiện liên tục trong The Last of Us 2, khi mà Ellie không phải là người duy nhất truy đuổi Abby, mà ngay chính bản thân nhóm của cô ta cũng đang phải đối đầu với kẻ thù mới. Các chi tiết có phần dã man như treo cổ, xé xác, đánh đập và tra tấn diễn ra thường xuyên trong game, với mức độ kinh khủng gấp nhiều lần bất cứ thứ gì từng xuất hiện. Nó khiến cho chúng ta vừa chơi vừa lo lắng thay các nhân vật của mình, nhất là khi Ellie và Abby có mối thù không đội trời chung và khả năng cao là một trong hai sẽ phải chết. Rất khó để nói rằng cốt truyện sau cùng của The Last of Us 2 là đúng hay sai, vì nó không cho phép người chơi lựa chọn, cũng như để ra rất nhiều lỗ hổng mà không thể giải quyết được. Càng về sau, nhịp độ trong game càng được đẩy lên nhanh với những chi tiết cực kỳ bất ngờ. Ở nửa sau của game, bạn sẽ tiếp cận với cuộc đời của Abby nhiều hơn. The Last of Us 2 khắc họa rất rõ cái gì gọi là nhân quả khi mà Joel, Ellie và cả Abby đang phải lĩnh nhận những hậu quả từ quá khứ của họ. Mọi thứ trong game đều là một vùng xám, không có thiện ác hay chính nghĩa, vì mỗi bên đều có những lý do nghe rất chính đáng. Chưa kể, ai cũng mang một mối căm thù sâu nặng với kẻ địch và những món nợ máu không thể không trả. Có thể chính vì điều này khiến cho The Last of Us 2 bị một bộ phận chê bai, vì nó lồng ghép quá nhiều góc nhìn và quá nhiều chi tiết, dẫn tới việc càng về sau càng khó giải quyết, cho tới cuối cùng kết thúc không thể làm vừa lòng tất cả được. Nói về cốt truyện thì Mọt khuyên các bạn nên chơi lại phần 1 hoặc xem lại cốt truyện của The Last of Us trên channel Mọt Game, dành cho những ai chưa chơi hoặc chơi lâu quá quên rồi.
nếu không sẽ rất khó trong việc nắm bắt cốt truyện của game. Lối chơi dồn dập và mang tính phiêu lưu nhiều hơn. Về cơ bản, lối chơi của The Last of Us 2 vẫn giữ lại hầu hết phong cách ở phần 1. Chúng ta sẽ dõi theo hành trình của Ellie cùng Dina truy tìm những kẻ đã sát hại Joe. Có 2 điểm thay đổi rất rõ rệt ở phiên bản này, đó là các trận đánh diễn ra nhiều hơn với số lượng kẻ thù đông hơn, cũng như bạn sẽ gặp phải các kẻ địch là người thường xuyên hơn chứ không phải chỉ là đám infected. Tổ chức đứng đầu của Abby là một nhóm người được vũ trang tận răng, do đó mức độ đấu súng trong The Last of Us 2 kinh hoàng hơn rất nhiều. Sẽ có những trường đoạn chúng ta bị bao vây và nã đạn điên cuồng mong tìm được đường sống, chứ không phải là thông thả ẩn nấp, lẩn tránh hay stealth kill nữa đâu. The Last of Us 2 vẫn giữ cơ chế Listen Mode như ở phần 1. Nó cho phép người chơi nghe được tiếng bước chân của kẻ địch. Thực tế thì nó gần giống như mắt rắn khi cho chúng ta biết kẻ địch đang đứng ở đâu nhờ vào sóng nhiệt trên màn hình. Tính năng này cực kỳ cần thiết để stealth kill mấy con clicker hay đi bộ qua một đám kẻ địch trong trường hợp cảm thấy mình không đánh lại. Ngoài con người ra thì đám infected cũng có sự thay đổi. Ellie sẽ gặp kẻ thù mới là những con infected đột biến, ví dụ như Shambler, một dạng tiến hóa lai giữa clicker và plotter, nhưng khó chịu hơn rất nhiều. Shambler có lớp giáp cực dày và bị mù như clicker. Khi tiến lại gần, nó sẽ nhả ra các bào tử nấm gây sát thương theo thời gian, cực kỳ khó chịu. Bản đồ trong The Last of Us 2 cũng rộng hơn đáng kể. Một số đoạn Ellie sẽ lang thang qua các con phố của Seattle với đủ các công trình có thể khám phá, cũng như vô số bí mật mà bạn phải tự mò. Game mang một chút hơi hướng của thể loại thế giới mở, vì đôi lúc chúng ta sẽ tìm được các bí mật ẩn về con người cũng như văn hóa của thế giới đã mất sau thảm họa. Điều này khiến cho The Last of Us 2 giống như một game phiêu lưu thật sự, chứ không đơn giản tuyến tính, chỉ đi từ điểm A đến điểm B như phần 1. Vũ khí và hệ thống nâng cấp cũng đa dạng hơn. Giờ đây thì Ellie đúng nghĩa là vũ khí đầy mình khi cô ta thường xuyên trang bị 4-5 khẩu súng cùng lúc để thay đổi. Chưa kể bom đạn và đồ cận chiến lúc nào cũng sẵn sàng. Việc đánh nhau tầm gần cũng tiện lợi hơn vì người chơi có thể nhấn L1 để né đòn, sau đó phản lại. Việc này làm cho The Last of Us 2 giống một game hành động thực sự. Vì nếu bạn có đủ máu liều và tay to để né đạn đúng lúc thì hoàn toàn có thể khỏi cần chơi súng mà chỉ cần một con dao là đủ làm gỏi hết kẻ thù. Tất nhiên là chỉ tính con người thôi. Người chơi vẫn sẽ nhặt các bánh răng và thuốc trên đường để nâng cấp vũ khí cùng kỹ năng cho Ellie. Có điều, tôi cảm thấy việc này không quan trọng cho lắm vì bạn sẽ muốn stealth kill mỗi lúc có thể. Hơn nữa, đạn dược cũng có hạn và ngẫu nhiên, nên súng chẳng thể dùng thoải mái được. Cuối cùng, việc cày 100% trophy trong The Last of Us 2 vẫn sẽ vô cùng tốn thời gian. Vì đây là game tuyến tính nên khả năng cao trong lần chơi đầu tiên, chúng ta sẽ bỏ lỡ thứ gì đó mà không thể quay về lấy được. Hình ảnh khá ấn tượng, âm nhạc hay nhưng không quá đặc sắc. Thú thực thì mọt không có trông mong nhiều với phần hình ảnh của The Last of Us 2 vì dù sao, chúng ta đã ở vòng đời cuối cùng của PlayStation. Có nghĩa là chẳng còn cái đột phá đồ họa nào mà game thủ chưa từng được chứng kiến. Về cơ bản thì tổng thể của game chỉ dừng ở mức bình thường. Vì những thứ để phô diễn đồ họa như ánh nắng chiếu qua tán cây, vết chân trên tuyết, những hạt mưa lất phất trong không khí đều đã quá bình thường rồi. Cơ bản nếu như bạn đã chơi qua Red Dead Redemption 2 thì sẽ chẳng còn lạ lẫm hay hào hứng gì nữa đâu. Hơn nữa nếu xét một cách cụ thể thì đồ họa của The Last of Us 2 còn chưa phải là hoàn hảo. Mọt đã để ý trong quá trình chơi và thấy khá nhiều điểm bất hợp lý. Thí dụ như vết giày không khớp với cỡ chân, vật thể đè lên tuyết không đúng với khối lượng, các vết máu rất giả. Nhưng bù lại, game tập trung vào phần máu me và bạo lực cực tốt. Mọt cực kỳ ấn tượng với cách mà nó mô tả sát thương khi mà đạn shotgun chạm vào da thịt sẽ thổi tung cả phần thịt bị trúng đạn lên để lộ ra tới xương. Các cú đập vào cơ thể người hay đám infected rất mạnh tới mức văng cả máu ra các vật thể xung quanh. Nó mô tả bạo lực một cách đầy mỹ học và vô cùng thực tế. Tuy nhiên, một điểm cộng cho The Last of Us 2 chính là phần background được chăm chút rất tốt. Nó thể hiện một thế giới hậu tận thế hoang tàn, tịch liêu. Đây có lẽ là thứ làm nên tên tuổi của Naughty Dog. Âm nhạc của game, đáng tiếc là không có gì nổi trội cho lắm. Vẫn do nhà soạn nhạc tài ba đã 2 lần đoạt giải Oscar là Gustavo Santaolalla đảm nhận. Nhưng theo đánh giá của Mọt thì nó không vượt trội hơn so với phần 1. Đơn giản vì game không có nhiều khoảng lặng để có thể lồng ghép cái bản nhạc vào, mà chúng cũng chẳng hay tới vậy. Nhịp độ của The Last of Us 2 quá nhanh và đầy rẫy các cảnh chiến đấu và giết chóc. Tuy vậy, những trường đoạn cao trào thì âm nhạc lại không tương xứng. Nó làm cho sự hứng thú của người chơi bị ảnh hưởng lớn. Phần lồng tiếng ngược lại rất tốt. Các NPC của chúng ta gặp trên đường hay đám kẻ địch
sẽ có những biểu hiện rất người khi chúng đau đớn gào thét vì mất đi đồng đội hoặc khừ khừ dưới cổ họng trong cơn hấp hối, thể hiện rõ mức độ tàn khốc của game. The Last of Us 2 cũng có Photo Mode, nhưng phần này hơi buồn là nó khá tệ. Game rất hay lóc chết camera không cho game thủ xoay tự do để chọn góc đẹp. Các tinh chỉnh màu sắc hay ánh sáng cũng ít, thành ra Photo Mode cũng chỉ giống như tính năng Pose để chụp ảnh cho dễ, chứ không có những giây phút ảo diệu như các bom tấn khác. Đáng lý ra thì Naughty Dog nên đầu tư vào phần này nhiều hơn, vì game có rất nhiều khoảnh khắc ấn tượng mà game thủ muốn lưu giữ lại. The Last of Us 2 chắc chắn sẽ là một game còn gây tranh cãi nhiều năm về sau, khi mà nó ném người chơi vào một cái cốt truyện có quá nhiều nút thắt cực kỳ khó giải quyết. Việc để Joel ra đi quá sớm theo một cách lãng xẹt cũng khiến cho nhiều fan cảm thấy hụt hẫng. Kể ra, cách kể truyện dựa trên nhiều góc nhìn còn chưa được phát huy tối đa. Cảm giác game như nhồi nhét hơi bị nhiều tình tiết vào mà không thể giải quyết rốt ráo, khiến cho nhịp độ và tính logic về sau bị ảnh hưởng. Tuy vậy, thì bản thân Mọt vẫn cho rằng The Last of Us 2 vẫn chính là một siêu phẩm tương xứng với phần 1, xứng đáng với sự chờ đợi của game thủ, khi mà nó lột tả trần trụi nhân quả và nhân tính mà các nhân vật chính của chúng ta phải chấp nhận. Cái thế giới đậm mùi chết chóc, với cả con người lẫn đám infected giết hại lẫn nhau. The Last of Us 2 xứng đáng là kẻ kết thúc cho triều đại của PlayStation 4, với dấu chấm hết lững lơ đầy tranh cãi nhưng cực kỳ ấn tượng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của Mọt Game. Các bạn đừng quên like để ủng hộ bọn mình và bấm theo dõi để nhận được những thông báo khi bọn mình upload những video tiếp theo nhé. Một lượt theo dõi của các bạn sẽ giúp bọn mình có thêm kinh phí làm tiếp các video để đem đến những thông tin bổ ích dành cho game thủ đó. Ngoài ra, nếu các bạn muốn trao đổi về game hoặc có những yêu cầu nào cho những video tiếp theo, các bạn có thể like fanpage Mọt Game và tham gia group gia đình nhà Mọt Game của bọn mình nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.